52 tỉnh thành ghi nhận ca mắc COVID-19 mới trong ngày, nhiều F0 cộng đồng. Bộ Y tế cho biết, ngày mùng 2 tháng 11 cả nước ghi nhận 5.613 ca mắc COVID-19 mới trải rộng tại 52 tỉnh thành. Với 2.258 ca trong cộng đồng, số ca mắc mới ở thành phố Hồ Chí Minh giảm xuống còn 682 ca. Tính từ 16 giờ ngày mùng 1 tháng 11 đến 16 giờ ngày mùng 2 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.637 ca nhiễm mới. Trong đó 24 ca nhập cảnh và 5.613 ca ghi nhận trong nước, tăng 18 ca so với ngày trước đó tại 52 tỉnh, thành phố. Có 2.258 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại Đồng Nai, 858, Bình Dương, 780, Thành phố Hồ Chí Minh, 682, Kiên Giang, 421, Bạc Liêu, 316, An Giang, 314, Tiền Giang, 202, Sóc Trăng, 165, Bình Thuận, 164, Cần Thơ, 146, Tây Ninh, 131, Long An, 116, Bắc Ninh, 115, Hà Giang, 93, Đồng Tháp, 91, Ninh Thuận, 89, Đắk Lắk, 80, Gia Lai, 74, Bà Rịa, Vũng Tàu, 67, Trà Vinh, 67, Cà Mau, 62, Phú Thọ, 59, Hà Nội, 56, Vĩnh Long, 50, Bến Tre, 47, Hậu Giang, 46, Thanh Hóa, 45, Bình Định, 40, Nghệ An, 36, Khánh Hòa, 26, Hà Nam, 21, Lâm Đồng, 20, Bắc Giang, 17, Bình Phước, 13, Đắk Nông, 11, Quảng Nam, 11, Thừa Thiên Huế, 10, Kon Tum, 10, Quảng Ngãi, 9, Thái Nguyên, 8, Đà Nẵng, 7, Quảng Bình, 7, Nam Định, 7, Hải Dương, 4, Hải Phòng, 4, Vĩnh Phúc, 3, Quảng Ninh, 3, Hà Tĩnh, 2, Sơn La, 2, Tuyên Quang, 2, Hưng Yên, 2, Điện Biên, 1, Lào Cai, 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Đồng Nai, tăng 201 ca, An Giang, tăng 99 ca, Bình Dương, tăng 98 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 5.160 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 932.357 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 9.465 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 927.494 ca, trong đó có 821.989 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 12 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Hòa Bình, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 433.751, Bình Dương 234.520, Đồng Nai 67.294, Long An 35.063, Tiền Giang 17.009. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.741 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 824.806 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.950 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.022, thở oxy dòng cao HFNC 501, thở máy không xâm lấn 111, thở máy xâm lấn 303, ECMO 13. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày mùng 1 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày mùng 2 tháng 11 ghi nhận 74 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 31, Bình Dương 19, An Giang 6, Kiên Giang 4, Đồng Nai 4, Long An 3, Cần Thơ 2, Tiền Giang 2, Tây Ninh 1, Khánh Hòa 1, Đắk Lắk 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 58 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 22.205 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 1 tháng 11 có 1.277.565 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 83.131.464 liều, trong đó tiêm một mũi là 58.013.895 liều, tiêm mũi 2 là 25.117.569 liều.